Chào các bạn, hiện tại mình đã tới cung đường leo núi cực kỳ nổi tiếng nằm trong dãy núi Himalaya cao nhất thế giới. Hôm nay mình sẽ bắt đầu đi leo núi. Đây là địa điểm xuất phát đầu tiên của mình. Cung leo núi mình chinh phục lần này tên là Annapurna Base Camp, gọi tắt là ABC, thuộc dãy núi Himalaya. Ngoài nằm ở đất nước Nepal ra thì dãy Himalaya còn trải dài qua các nước như là Bhutan, Trung Quốc, Ấn Độ và Pakistan. Thường leo núi này á, trước khi leo thì mình sẽ tập những cái bài tập gì đấy xong để đi leo, chẳng hạn như là bơi lội này hoặc là tập gym. Tôi thì tập mỗi chạy bộ với đi bộ thôi. Thỉnh thoảng ở trên đường đi là tôi diễn rồi đi kiểu thế. Annapurna Base Camp ấy, nó là một cái trại căn cứ có độ cao là tầm khoảng 4.130m so với cái mực nước biển. Đỉnh của nó là Annapurna Eye, cao độ đó là tầm 8.091m, cũng nằm top 10 ngọn núi cao nhất thế giới. Ôi tuyệt vời quá các bạn ơi, ở đằng trước là có một con suối. Mấy cái xe này là người ta chở khách ấy. Mình sẽ có hai đoạn để mình bắt đầu để đi leo núi. Một đoạn là mình sẽ bắt đầu từ cái chỗ mà vừa nãy tôi quay cho mấy ông xem ấy. Còn một đoạn nữa là sẽ đi lên trên kia. Thì nó sẽ tiết kiệm được khoảng 2 cây số. Mọi thứ đều bình yên, trong vát, tiếng suối chảy, âm thanh từ rừng, bướm cỏ, bướm lá bay tung tóe luôn. Thời điểm mà thích hợp để leo cung Annapurna Base Camp này là cuối năm, từ tháng 9 cho tới tháng 11, hoặc là đầu năm từ tháng 3 cho tới tháng 5. Đây là cái khoảng thời gian thời tiết đẹp, khung cảnh tuyệt trần. Còn những cái tháng còn lại là mưa bùn gió bão, sạt lở các thứ nên là rất là nguy hiểm. Thì hầu như là mọi người sẽ hạn chế đi vào những cái tháng còn lại. Sau một hồi chạy ra chúc vải leo lên leo xuống bậc thang, cảm giác như tôi muốn rời luôn cái chân ra rồi đấy. Đây là mới kiểu màn 1 thôi mà chết lên chết xuống không biết đi tiếp không biết nó như nào nữa. Hiện tại thì trời đang mưa, nói chung là mưa kiểu lâm râm thôi. Nhưng mà có được cái là ở đây view nó khá là đẹp. Đây là bữa trưa ở lưng chừng đồi Birethanti. Sau khi ăn trưa xong thì bắt đầu mình sẽ leo tiếp tục tới Ulleri 1920m. Đây là cây cầu treo. Đây là một trong những cây cầu rất là đặc trưng ở Nepal. Thì hầu như là tất cả những cái cung leo núi đa số đều có những cái cầu như này. Tóm tắt một chút về cái cung đường ngày đầu tiên này mình đi ấy, là mở màn là mình bắt gặp những cái khung cảnh thiên nhiên xanh mát, là gồm mà có suối này, có thác, có cầu treo, có cánh đồng lúa, có những ngôi làng bình yên, có những cánh rừng bạt ngàn. Chưa gì là tôi đã cảm nhận được cái sự giao thoa của đất trời rồi đấy, biết không? Đặc biệt là vẫn phải kể đến là những cái bậc thang lặp đi lặp lại vô tận. Theo mình nghĩ là chắc đâu đấy tầm phải mấy nghìn bậc đấy. Tôi vừa đi vừa thở hổn hển luôn mà. Thỉnh thoảng trên mấy bậc thang là có thêm thử thách là có cứt dê hay là cứt con gì ấy tôi cũng không biết. Mình vừa đi mình vừa cố gắng ngó dưới chân là xem có cứt hay không để còn né, nhưng mà cuối cùng mình vẫn dám cứt. Tôi đi tôi phải né chứ nó không né mình các bạn nhé. Mà cảm giác không khác gì ở Việt Nam luôn á. Núi ở đây tôi thấy nó kiểu na ná ở mấy ngọn núi phía bắc của Việt Nam mình ấy. Chỗ này mà ngồi tối thì thôi hết sảy con bà bảy luôn. Ở đây nó cứ như là một ngôi làng thơ mộng bình yên thôi. Kiểu ở đây thì cuộc sống người ta rất là an nhàn, an cư lạc nghiệp. Lúc này mình và cả nhóm đang ở một ngôi làng mộc mạc tên là Ulleri, nằm ở độ cao khoảng 1920m. Đang trên đường tới chỗ nghỉ ngơi, tối nay chỉ còn cách khoảng 100m. Từ xa mình có nghe tiếng nhạc vang vảng. Thì lúc đấy cũng chả biết là gì, nhưng mà hồi mới biết là trường này họ đang tổ chức lễ khai giảng năm học mới, nên là không khí đông vui nhộn nhịp như là Tết đến vậy ấy. Namaste. Hello. You from Nepal? Yes. How are you? What? How old are you? I'm thank you. Đây là một cái trường học tên là Ulleri. Thì mỗi lớp học ở đây trang trí rất là tỉ mỉ, từ những cái hình ảnh cho tới những cái dòng chữ rất là đáng yêu. Mình nghĩ mỗi thứ ở đây sẽ biểu trưng mang ý nghĩa gì đó để truyền tải thông điệp cho tới học sinh. Giống như thời xưa mình đi học là có câu tục ngữ là tin học lễ học hộ văn. Đứng xem lễ khai giảng một tí rồi buôn dưa lê với mấy em học sinh ở đấy tầm 15 phút. Tạm xa trường học, mình đi về thôi. Mình ngồi nằm ở giường này. Uầy, view ở đây đẹp đó nha. Thấy cả phía nam Annapurna. Đây là cái tea house mình ở là ở phòng cuối cùng đấy, cái phòng ở đấy tôi quay cho mấy ông xem đấy. Ở đây có một bãi ngựa, người ta đang chở đồ, chắc ta chở cát, chở xi măng gì đấy. Thì hôm nay mình sẽ di chuyển từ Ulleri lên tới Gorebani. Thì bữa sáng hôm nay là mình ăn cái bánh mà đấy nó giống bánh tiêu ấy, rồi ăn với trứng này, với khoai lang, rồi uống cà phê sứa. Đây là hai anh botter trong nhóm của mình. Đây là anh đầu tiên, đây là anh thứ hai. Thì nhìn người tuy nhỏ bé nhưng mà rất là khỏe nhau, phải không? Đúng là đôi chân bất khuất mọi chướng ngại vật. Hai anh này trong nhóm mình thì rất là hiền và rất là nhiệt tình, vui tính nữa. Không biết là hai anh này có người yêu chưa? Tôi là phóng viên toàn sao thường trực tại Nepal các bạn nhé. Do you have a boyfriend? Nhầm. Do you have a girlfriend? Wife. Oh, why? Do you have a wife? No girlfriend. No girlfriend. Anh này chưa có người yêu ạ nữa. Theo như là anh Krishna là tour guide của nhóm mình có chia sẻ là cái vùng đất miền núi này á có đa dạng nhóm người sinh sống như là người Gurung, Maga, Thakali, Tamang và Serpa. Thì anh tour guide có bảo nó là thì cái thứ hai này là mình sẽ hạn chế đụng vào những cái
Bụi cỏ ở ven đường cũng hạn chế không nên ngồi vào đây. Kiểu như là nó sẽ có những con vát bu vào người mình và nó sẽ hút máu. Cung leo núi Annapurna Baikam á, chủ yếu người sinh sống ở đây là người Gurung và Maga. Những người Gurung và Maga ở trên đây họ làm nhiều ngành nghề để sinh sống như là chăn nuôi, trồng trọt. Nổi bật có thể nói đến là nghề tour guide, hướng dẫn viên du lịch hay porter, người khuân phát cho những cái vị khách mà tới đây để leo núi. Kiểu với là một người thích ngắm núi rừng như mình thì thực sự cảm giác như là như đường lên tiên cảnh vậy ấy. Núi kiểu nó san sát nhau, trùng trùng điệp điệp. Thì bên cạnh đó là có những người họ xây dựng những cái nhà hàng hay là những nhà nghỉ nhỏ nhỏ dọc đường để khách leo núi có thể tới đấy nghỉ ngơi hoặc là ăn uống. Từ những cái ngành nghề đó thì cũng sẽ giúp cho họ có thêm nguồn thu nhập để nuôi sống bản thân cũng như là gia đình của họ. Bán rất là nhiều đồ. Bên này cũng thế, bên phải tôi cũng có một tạp hóa. Hôm qua thì tôi đi chậm hơn do ba lô tôi nặng quá, như tôi vác cục tạ trên lưng vậy. Còn hôm nay thì ba lô tôi nó nhẹ hơn nên tôi đi nhanh hơn. Thì nãy tôi có nói chuyện với một số người nước ngoài. Nhóm này là họ đến từ Úc. Thì vừa rồi là họ có đến Việt Nam, đến Sài Gòn và Hà Nội. Họ bảo là đất nước mình rất là đẹp. Tiếng Anh tôi không giỏi lắm nên là nhiều lúc họ nói là kiểu tôi phải loát, phải suy nghĩ xem là họ nói cái gì. Con đường ở đây thì nó luôn ẩm ướt nên là đi cũng phải cẩn thận, không là trơn trượt ngã là hy sinh ấy. Hôm qua tôi đi cái đoạn đầu xong về tôi bị nhức hết ở ngay cái cổ chân, xong tôi phải dùng salon bath. Đây là một con thác. Ngoài đứng đây nó mát rười rượi luôn, xong gió cây các thứ thổi vu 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 vu. Đợt này á, mình sẽ mất đâu đó tầm 9 ngày để chinh phục cung này. Theo như lộ trình thì đâu đấy tầm ngày thứ 6, ngày thứ 7 gì đó là mình sẽ đặt chân tới Baikam. Còn mấy ngày còn lại kiểu như là đi thông dong, đi tiêu chiêu xuống dưới núi ấy. Ở gần con thác này mình thấy người ta có làm cái này là cái gì mình cũng không biết nữa. Nó có mùi khá là thơm. Con đường hôm nay mình đi thì nó cũng quanh co khúc khỉu xuyên qua một cái cánh rừng thông và thung lũng xanh mướt mượt. Chắc chắn là phải kể đến những cái bậc thang đá đan xen để gia tăng thêm sự khó nhằn này, mấy ông. Kiểu mấy con trâu đen đen này nhìn nó bự vãi. Hôm nay mình sẽ ăn trưa ở đây. Hiện tại là 11 giờ 15. Những cái quán ti hầu dọc đường á thì cái menu nó dày như cái cuốn sớ ấy, mấy ông. Tha hồ lựa chọn, món gì cũng có, chỉ trừ là không có cơm tấm, phở với bánh mì. Mỗi quán á sẽ mang đến cho mình một cái trải nghiệm với hương vị khác nhau, cảm giác khác nhau. Thì những món ăn ở đây á, nó đều mang đậm hương vị của người bản địa. Trong quá trình người ta nấu ăn á thì mình có thể vào tham quan và xem họ nấu ăn ra sao. Tất cả những người chủ ở các tea house thì họ rất là nhiệt tình, với lại là rất là hiếu khách. Từ cái chỗ nhà hàng đi tới đây là một cái cây cầu. Trong lúc leo núi này ấy, thì mình sẽ nói một chút về đất nước Nepal. Nepal nó là một cái đất nước nằm ở Nam Á. Nó nằm giữa hai quốc gia đông dân nhất thế giới đó là Trung Quốc và Ấn Độ. Ngoài người dân nội địa đi du lịch ở trong nước ra ấy, thì trên thế giới cũng có rất là nhiều người đi ra vu du lịch khám phá những cái nét đặc trưng văn hóa, ẩm thực, phong tục tập quán và những cái lễ hội truyền thống ở đây. Người ta xếp mấy cái hòn đá chồng lên nhau này. Mấy người mà từng đặt chân tới đây là họ lấy cái bút xanh, họ viết lên đây này. Úi giời ơi, yêu nhau mà còn phải viết lên đấy. Có một hòn đá to chưa cả. Khi mà đi leo núi ở bên đây ấy, thì hầu như ai cũng sẽ bắt đầu từ thành phố Bukhara hoặc là thủ đô Kathmandu. Đây là hai nơi được mệnh danh là cửa ngõ xuất phát tới những cái cung leo núi nổi tiếng ở Nepal. Nepal chắc chắn là không thể thiếu những cái nét riêng biệt, đó là có những cái ngôi đền chùa cổ lâu năm và không thể thiếu là những mấy con quạ. Quạ ở đây thì nhiều vô kể luôn mấy ông. Tôn giáo ở Nepal cũng rất đa dạng, có Hindu giáo, Phật giáo và nơi đây cũng là quê hương của Đức Phật. Nạp thêm năng lượng. Hi, this is me Krishna from Nepal. Anh này rất là biết trêu đùa các bạn. He's a naughty boy. He runs super fast. Mountain better to hike slow, okay? Dạ ok. Okay. Ngoài ra Nepal còn có một thứ cực kỳ đặc biệt mà khiến cho nhiều người trên thế giới muốn đặt chân tới để ngắm nhìn một lần trong cuộc đời, đó là dãy Himalaya, nơi mà có đỉnh Everest là nóc nhà của thế giới và hầu như những cái ngọn núi mà cao nhất thế giới là nó đều tập trung và nằm hầu hết là ở Nepal. Như lạc vào chốn bồng lai tiên cảnh vậy, đẹp như trong xứ sở thần tiên. Wow, đẹp chưa các bạn ơi. Toàn là rừng rêu, cây cỏ to đùng, to chả bát lửa luôn. Mình đã tới chỗ này. Welcome to Gudabani Bunhill. Đây là tiếng Nepal này. Namaste là xin chào. Kiểu như đây là một điểm mà checkpoint. Trong game còn đồ hồi sinh chứ ở đây không hồi sinh đâu nhé. Đây là thông tin. Cưỡi ngựa, leo núi. Tư thế gì đây? Chim, hoa đỗ quyên. Cuộc sống ở trên đây rất là thông dong tự tại. Nhìn này mấy ông nội ơi, đặc trưng một màu xanh. Tôi đang ở một ngôi làng rất là đẹp. Namaste. Hello. Trông cưng quá. Người ta đánh bóng chuyền. Tôi thì bộ môn này tôi không thích ra lắm, nhưng mà hồi xưa tôi có chơi. Tôi chỉ chơi bóng đá. Hiện
Hiện tại là 4 giờ, mình đã đặt chân tới Gorebani và mình đã nhận phòng. Đấy, hiện tại thì mình cảm thấy nó hơi đau họng một chút. Bữa tối ngày 2 thì mình ăn cơm chiên với uống ly trà gừng. Sáng sớm hôm nay là một ngày tồi tệ đối với mình. Hôm nay là ngày leo thứ 3 của mình. Hôm qua tôi nghĩ là khả năng là nó trúng gió nên là hôm nay là bị cảm luôn. Mình đang trên đường tới Bull Hill, độ cao hơn 3.000m, đi rất là sớm. Hiện tại là khoảng hơn 4 rưỡi một chút, tối om mịt mù luôn. Đấy, mỗi người phải có một cái đèn rọi thì mình mới nhìn thấy đường. Còn 5 phút nữa thôi là mình sẽ tới nơi. Hiện tại mình đang ở Bull Hill, nằm ở độ cao khoảng 3.210m. Di chuyển từ Gorebani tới Bull Hill thì đa số là leo bậc thang thôi mấy ông ạ. Thì leo đâu đấy tầm khoảng 45 phút. Thì đây là một trong những cái điểm đến để chiêm ngưỡng bình minh trên dãy Himalaya, nơi mà mình có thể ngắm nhìn các đỉnh núi hùng vĩ ở Nepal như là Annapurna với độ cao 7.219m và dãy núi Dhaulagiri với đỉnh của nó là Dhaulagiri Eye 8.167m, và ngọn núi này cũng đang nằm trong top 7 những ngọn núi cao nhất thế giới. Những dãy núi ở đây nó đều có tên riêng và mang ý nghĩa khác nhau, nhưng mà tất cả hầu hết đều nằm trong dãy Himalaya. Đây là dãy Dhaulagiri. Là sau tôi là Annapurna. Người quen, người quen, my friend. Cái cảm giác khi mà ánh nắng bắt đầu nhảy múa chiếu từng tia nắng vào những cái đỉnh núi tuyết ấy, rồi khung cảnh mọi thứ nó bừng sáng rực rỡ, nó đẹp lung linh như trong tranh vậy các bạn. Kiểu như mình bước từ trong một cái bức họa phù điêu được tô vẽ từ một cái họa sĩ nào đấy, mà mình bước ra ngoài thực tế, mình ngắm nhìn khung cảnh mồm chữ A miệng chữ O. Hôm nay tôi rất mệt nhưng mà tôi vẫn cố gắng chinh phục. Tôi vượt qua giới hạn của bản thân, chinh phục Bull Hill rồi. Bây giờ thì đi về ăn sáng, xong rồi lại tiếp tục đi. Sau khi ăn sáng xong ở Gorebani thì mình đang trên đường để di chuyển tới Tadabani 2.610m. Hôm nay mình ăn món sandwich với trứng gà, có khoai tây, có nước trà chanh gừng. Với lại ở trên đây thì mình nên uống những cái nước nóng. Uống nước nóng đấy thì nó làm cho cổ họng của mình được kiểu ấm hơn. Về cái đoạn leo này thì mình thấy xung quanh của mình được bao trùm một màu xanh lè xanh lét của đa dạng cảnh quan và thảm thực vật. Địa hình đoạn này là đang lên đồi dốc, như các ông mà nhìn xuống dưới phía chân tôi là những cái bậc thang lặp đi lặp lại không hồi kết, mà công nhận là nó cũng bao sức mình dã man ấy. Nếu mà đi từ Gorebani tới Tadabani ấy thì mình sẽ giảm độ cao xuống, đi những cái cung trek ở bên Nepal này ấy. Thì về cái việc mà thích nghi độ cao nó cũng là một cái mà rất cần thiết. Về thảm thực vật ở cung leo núi Annapurna Bay Cam này ấy, thì nó nhiều vô số kể luôn mấy ông. Khi mà mình ở vùng thấp như mấy cái ngày hôm trước tôi leo cho tới hiện tại ấy, thì chủ yếu là rừng rậm nhiệt đới, và nổi bật nhất ở cái đoạn từ Gorebani tới Tadabani này ấy, là mình sẽ la cà qua một cái rừng rậm phủ đầy cây đỗ quyên. Tiếc là mùa này thì đỗ quyên nó chưa nở. Tuy nhiên hiện tại thì mình thấy cảnh sắc núi non nó vẫn thơ mộng trữ tình rồi, nên là không cần hoa đỗ quyên cũng được. Leo lên cảng cao á, thì những cái đỉnh núi tuyết nó cũng bắt đầu nhấp nhô như những ngọn sóng xô trên biển vậy. Ở đây á, mình có thể phóng tầm mắt nhìn thấy những cái ngọn núi như là Annapurna và Machabuche. Còn khoảng 2 tiếng nữa thì mới tới cái chỗ để ăn trưa. Tự dưng chả hiểu lý do tại sao, nhưng mà bây giờ mình cảm thấy kiểu mình bị nhức đầu ấy. Ngoài ra ở độ cao này thì nó có cả rừng sồi và tre nữa, rồi đan xen với các loài thực vật cận nhiệt đới khác. Kiểu nếu mà người tôi mà khỏe thì đi mấy cái này thì nó cảm giác như là mũi đốt inox thôi. Khi leo núi ở mỗi một độ cao khác nhau á, thảm thực vật này, khung cảnh này, thời tiết, mức độ thử thách và những cái chi tiết nhỏ nhặt khác nó sẽ đều có cái sự biến hóa đa dạng để cho mình có nhiều trải nghiệm và mang tới nhiều cái cảm xúc khác nhau. Nên là mấy ông ráng xem hết video để thấy bối cảnh ở cái cung leo núi này nó ra sao nha. Thời tiết hiện tại nắng cực kỳ gắt, nhưng may mắn là có những cái tán cây với những cái con suối nhỏ đan xen với những con thác cũng giúp cho mình một cái phần nào dịu được cái nóng. Đây là nơi mình sẽ dừng chân để ăn uống và nghỉ ngơi. Đây là cái view ăn uống buổi trưa này. Một cái tảng núi to chà bá lửa luôn. Buổi trưa ngày thứ 3 thì mình ăn súp mì với uống trà sữa. Do này mình mệt quá nên có làm thêm dĩa cơm chả bông. Hộp chả bông này là mình mang theo từ Việt Nam qua để phòng bị khi mà gặp trắc trở lúc leo núi. Trước đó tôi có làm một giấc ngủ tầm 30 phút và ăn trưa xong thì cơ thể nó cũng nạp lại năng lượng, nó không mệt mỏi như trước nữa. Rồi mình lại tiếp tục lang thang tới Tadabani. Đoạn leo sáng nay thì mình đã lên dốc rồi, thì đoạn chiều nay nó sẽ xuống dốc. Xuống dốc này thì nó dễ bị chùn chân mỏi gối. Thì hiện tại thì mình thấy cái chân mình nó cũng hơi tê tê. Vừa nãy tôi gặp bầy ngựa, anh tour guide bảo là cái chỗ tôi đang đứng là nó ở ngay cái chỗ bên phải tôi là cái vực thẳm. Khi mình gặp bầy ngựa thì mình nên đứng ở chỗ khác, không nên đứng ở đấy. Chẳng may những con ngựa đấy nó đùa giỡn hay nó hút nhau gì đấy là nó hút mình rớt xuống dưới luôn. Khi đi trên đường này á, vô tình bất thình lình thì mình có gặp được những người bản địa và những người leo núi khác đến từ nhiều nơi trên thế giới. Thì vừa đi thì mình cũng vừa nói chuyện bu dưa lê chút chút. Chia sẻ thật là mình giao tiếp tiếng Anh rất là kém, nhưng mà chả hiểu sao họ vẫn hiểu mình nói.
thế mới độc lạ Bình Dương. Đôi khi thì họ hỏi một đằng thì mình lại trả lời một nẻo cơ, kiểu như là ông nói gà bà nói vịt ấy. Chili. Cay. No, no, no. What is this? That is mushroom. Mushroom. Yeah. Ồ, nơi mà mình sẽ nghỉ ngơi cũng như là ăn uống buổi tối trong ngày thứ 3 leo núi này. Mình sẽ tóm tắt nhanh về buổi tối ngày leo thứ 3. Thì hôm qua là mình ăn bánh sandwich với uống nước chanh. Sau đấy thì mình cũng nhắm mắt xua tay đi ngủ cho tới ngày leo thứ 4 là sáng hôm nay. Bên này là nơi để ăn uống, còn bên này là nơi để nghỉ ngơi. Mì này nó tên là gì mình cũng quên ba luôn rồi, hình như nó là mì Hàn Quốc. Và kèm theo đó là một lon nước cha ba hương táo. Mấy lon nước này thì hầu như tôi thấy quán thi hâu nào trên đây họ cũng bán. Hương vị của cái nước này nó giống cái nước trái cây mà hồi xưa cái thời mà tôi còn đi học tiểu học, cứ chiều nào tan học ra về là tôi cũng uống cái ly đấy thì phải. Hôm nay là ngày thứ 4 thì mình sẽ bắt đầu di chuyển tới Chom Rong. Ta bên đi là 2.610m, còn Chom Rong sẽ là 2.170m. Mấy ngày đầu này mệt mỏi hay ốm thì tôi thấy ok hơn. Đẹp dã man con ngan luôn. Ở dọc hai bên đường đi thì như các bạn thấy là sẽ có nhiều hoa cỏ dại với nhiều màu sắc khác nhau, nhưng mà tôi cũng chẳng biết nó tên là gì. Quên mà muối mình bị sổ muối mà mình ngửi nó đâu thấy mùi đâu. Đồng thời là mình cũng sẽ bắt gặp một số ngôi nhà của người dân bản địa họ đang xây dựng dang dở. Theo như tôi được biết, những ngôi nhà này thường được xây dựng bằng vật liệu tự nhiên từ địa phương như là đá này, gỗ, bùn vân vân. Người dân ở đây chủ yếu họ tự tay làm nhà cho họ luôn. Và do địa hình đồi núi cũng chắc trở nên là khi mà họ cần vật liệu hay một cái gì đó cần thiết để xây dựng thì sẽ được vận chuyển từ dưới miền xuôi lên tận tít trên núi bằng những con ngựa, hoặc có khi bằng chính sức người luôn đó Beo. Cây cầu đặc trưng ở những cung leo núi ở bên Nepal này thì bây giờ bắt đầu mình sẽ đi qua bên đây. Ở trên đường này nó rất là nhiều vắt. Hôm qua tôi mới bị vắt nó tỉa cho một phát ngay bụng, ngay chỗ này này. Thật ra lúc nó cắn tôi cũng chả có cảm giác gì cả. Lúc mà tôi tắm xong thì tôi mới phát hiện là mình bị vắt cắn ở ngay chỗ này. Thì xong rồi tôi dùng cái bông tẩm cồn tôi rửa qua cái chỗ đấy. Tôi dùng băng keo cá nhân tôi dán lại để nó ngăn ngừa máu nó chảy ấy. Như mấy ông để ý nhá, ở đây có rất là nhiều cái khối đá lớn, thì những cái khối đá lớn này sẽ được họ đục thành từng khối và chồng lên nhau để làm tường. Nhìn nó như vậy thôi nhưng mà mấy cái bức tường này là rất là kiên cố và vững chắc luôn đó mấy ông. Sáng nay chào đón mình với một cái nắng gay gắt lòng người, nhưng được cái không khí trên đây trong lành dễ thở, với lâu lâu rồi có cơn gió xào xạc nó thổi qua nên cũng mát mẻ. Địa hình ban sáng này chủ yếu là đường mòn đất đá, nó không quá dốc và cũng vừa sức để khởi đầu cho một ngày mới thật tươi. Không biết con này có ăn được không nhỉ? Sau khoảng gần 1 tiếng thì mình đã tới nơi để mình ăn trưa và nghỉ ngơi. Hôm nay mình lại tiếp tục ăn cơm rang trứng. Cung đường leo Annapurna Bekam hay bất kỳ một cái cung leo núi nào khác ở Nepal á, thì ngoài thiên nhiên hùng vĩ ra thì mình sẽ bắt gặp những cái ngôi đền và kinh luân ở dọc đường. Đây là những cái biểu tượng về tín ngưỡng Phật giáo ở vùng đất này. Những ngôi đền ở đây thường được mang đậm kiến trúc Phật giáo Tây Tạng và họa tiết được chạm khắc rất là tinh xảo. Kinh luân với hình trụ có màu sắc rực rỡ và thường được làm từ kim loại hoặc gỗ, và trên thân sẽ được chạm khắc một cái câu thần chú Phật giáo là Om Mani Padme Hum. Theo như mình được biết rằng là việc quay kinh luân thì cũng không bị giới hạn bởi tôn giáo nào cả. Khi quay kinh luân á, thì mình sẽ quay theo chiều kim đồng hồ, là tượng trưng cho sự thuận theo tự nhiên. Cái việc mà mình quay kinh luân này á, thì nó sẽ mang tính chất cầu nguyện bình an và lan tỏa những điều tốt đẹp. Theo cảm nhận của bản thân mình thì đây cũng là một hành động tôn trọng văn hóa địa phương của người dân ở đây. Điều này cũng giúp mình trải nghiệm thêm nét đẹp văn hóa độc đáo của người Nepal. Chiều hôm nay mình cảm thấy đi rất là nhanh, một tí đã tới nơi rồi. Đây là nơi mà mình sẽ nghỉ tối hôm nay. Thì những cái lá cờ này người ta gọi là lunta. Cờ này thường được làm bằng vải hình chữ nhật hoặc là hình vuông với 5 màu sắc chính là xanh dương, xanh lá, trắng, đỏ, vàng. Mỗi màu sắc trên lá cờ được đại diện cho một yếu tố tự nhiên, như màu xanh dương ấy tượng trưng cho không gian và trời, màu xanh lá là tượng trưng cho nước, màu trắng tượng trưng cho không khí và gió, màu đỏ tượng trưng cho lửa, màu vàng tượng trưng cho đất. Theo tín ngưỡng Phật giáo, khi mà gió thổi qua cờ lunta sẽ mang theo những cái lời cầu nguyện tốt đẹp đến với mọi người. Hiện tại trời to rất là mưa. Hiện tại trời mưa rất là to và mình cũng vừa tắm xong, và bây giờ mình đang ngồi sắp xếp lại đồ đạc. Mình sẽ cần phải chọn lọc những cái đồ đạc nào cần thiết để mang đi cho những ngày tới, còn những đồ đạc nào không cần thiết sẽ để lại ở đây. Khi nào mà mình đi xuống lại đây thì mình sẽ lấy lại những món đồ đấy. Tại sao phải bỏ đồ đạc lại? Là tại vì những ngày sắp tới kiểu con đường hay mọi thứ nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Một phần là sẽ giúp mấy anh Potter khuân đồ cho nó nhẹ hơn. Thứ hai là khi mà mình bị sao đấy thì mấy anh có thể hỗ trợ mình xuống dưới núi lại, không biết lên trên cao sẽ như nào. Theo như mình tìm hiểu những người mà trẻ như mình thì khả năng là dễ bị sốc độ cao hơn những người mà lớn tuổi hơn. Mong là những ngày tới mình sẽ gặp may mắn. Trời đang mưa, chú chó nhút nhát chỗ để ăn uống.
Chào mọi người, thì hôm nay là ngày thứ 5 leo núi. Sáng nay tôi ăn món trứng chiên với bánh mì. Qua thì anh tour guide truyền đạt lại một chút kiến thức cho chặng đường những ngày tiếp theo. Cái đoạn đường này á, sẽ có rất nhiều động vật hoang dã kèm với vực sâu thăm thẳm, nên là mọi người trong nhóm luôn phải đi cùng nhau để có gì còn tương trợ lẫn nhau, tránh xảy ra những thứ không đáng có. Và còn một cái đặc biệt nữa là ở cái đoạn đường này sẽ không có phân bò, phân trâu, phân ngựa rồi phân dê, đường bậc thang rồi đường các thứ nó sẽ sạch hơn. Chứ mấy ngày trước phân con gì ở bên này chắc tôi đóng hết rồi. Quầy tạp hóa nhà nhỏ nhìn cú tẻ thế. Hôm nay và những ngày tới á, sẽ lên những cái độ cao gọi là cao chót vót luôn, nên là thời tiết trên đây rất là lạnh với không khí nó loáng. Khi mà lên những độ cao như vậy thì tốt nhất là mình sẽ không đi tắm và chấp nhận ở dơ. Cây này nó bị bạch tạng hay sao mấy ông ạ, nó trắng tinh luôn. Về chặng đường leo ngày hôm nay như các bạn đang nhìn trên bản đồ ấy, thì thật sự nó là dã man con ngan ngao ngán con rán luôn mấy ông. Tối qua là mình ở trong rong và trong sáng hôm nay thì mình sẽ di chuyển lên tới Bambo. Tầm trưa gì đó mình sẽ ăn trưa ở đấy. What the hell, trông rùng rợn, trông như đi vào khu rừng ma vậy. Sau đó mình sẽ đi tới Himalaya và phóng một mạch tới Deoraly. Với cái lộ trình mà leo đầy sự khốc liệt như này thì các bạn sẽ biết là nó mệt cỡ nào ấy. Nhưng mà chắc chắn bù lại sẽ quang cảnh thiên nhiên này, mọi yếu tố xung quanh á sẽ thiên biến vạn hóa, thay đổi thất thường, thì nó sẽ giúp cho mình có nhiều cái trải nghiệm hơn, ngắm được nhiều thứ hơn. Hello, where are you from? UK. Hi, how are you? 22. 22. Yeah. 21. Oh, you're younger. Ông bà bảo có câu gì trai hơn một gái hơn hai cái gì á. Bamboo 2145m. Từ đoạn Bambu này á, là mình sẽ đi theo một cái bờ sông có rừng tre. Khu rừng tre, rừng trúc này nó khá là rậm rạp, thì đi vào sâu bên trong ấy thì cảm giác nó cũng hơi huyền bí ma mị chút chút. Và có một số đoạn thì mình thấy nó cũng khá ẩm ướt, nên là nhìn nó cũng hơi giống rừng rậm nhiệt đới. Như lạc vào mê cung mê mẩn như này. Welcome to Dovan. Hiện tại mình đang ăn trưa, ăn với súp mì. Đây là một cái vùng đất linh thiêng của người theo đạo Phật và đạo Hindu á, nên ở đây họ sẽ cấm ăn thịt, chẳng hạn như những cái thịt bò, thịt gà, thịt gì đấy thì sẽ không được mang lên trên đây. Cái này sẽ dùng đựng che ba lô để cho nó không bị ướt. Hiện tại trời đang mưa rất là to. Tôi thì vừa mặc áo mưa xong. Thật sự là quá đuối. Đường đã gồ ghề mà nó lại còn mưa nữa. Bây giờ tôi sẽ băng qua đây và đi lên trên kia. Tôi đi từng chút dưới kia thì lên đây thì tôi đang nghỉ ngơi ở chỗ này. Ở bên kia nó có mấy cái thác. Ở đây cũng có. Cảm giác như đi vào đây là đi vào bóng tối ấy. Còn bên này là nó ngược lại. Ở bên này là ánh sáng mặt trời. Vừa nãy lúc tôi tới đây là khoảng gần 6 giờ là trời nó cũng gần tối. Bây giờ chuẩn bị tôi sẽ đi qua bên kia tôi ăn tối. Đây là mấy chỗ treo đồ này full hết rồi. Tôi treo được mỗi cái áo vừa nãy tôi mặc. Còn một cái quần tôi đâu. À đây. Còn đây là nhà tắm. Còn đây là ai nhỉ? Tôi đấy. Bây giờ gần khuya rồi, mọi người đi ngủ hết rồi. Tôi ở phòng này một mình nên là tôi phép nói nhỏ để không ảnh hưởng tới những người khác. Tôi nằm ngay đây rồi. Đây, tôi nằm chỗ này. Đấy, tôi nằm chỗ này nha. Tôi không nằm bên này đâu. Nó ngay cửa sổ. Tôi mở ra thử rồi, nó tối om. Trông kinh lắm. Cửa ngay đây luôn. Có gì tôi mở cửa tôi chạy cho nó nhanh các bạn nhá. Trong tôi độ quả nó này trông nhìn kiểu bị đáng yêu ấy. Tự khen bản thân luôn đấy chứ. Và bây giờ chuẩn bị đi ngủ thôi. Đây là khung cảnh ở Tea House Panorama. Nãy tôi vừa ăn sáng xong ở Panorama ở dưới đấy. Buổi sáng tôi cũng bình thường thôi, có 2 quả trứng, một cốc trà sữa. Hồi nãy anh tour guide anh chỉ tôi ấy, trên kia là có một cái tượng Phật. Có một nhóm người rất nổi tiếng ở Nepal, đó là Sherpa. Thì nhóm người này họ sinh sống chủ yếu ở phía đông Nepal. Họ ở trên những cái nơi mà gọi là cao chót vót của dãy Himalaya. Đấy là cái vùng có độ cao lớn và điều kiện sống rất là khắc nghiệt. Theo như là anh tour guide kể lại, là hồi xưa người Sherpa sinh ra cũng y chang người bình thường như mình, nhưng mà do thích nghi với độ cao khắc nghiệt trong nhiều thế kỷ, họ có thể kiểm soát được cơ thể để xử lý được cái lượng không khí mà thở ra thở vào. Ở đoạn này tôi giải thích nó cũng hơi lòng vòng, hơi khó hiểu. MBC 3.700m mà cái áo mưa này nó không khác gì mà mặc áo giáp ấy. Khi mà mình lên càng cao, không khí loãng hơn và có ít oxy hơn so với dưới thấp, nên là dễ xảy ra tình trạng gọi là say độ cao. Mình sẽ bị kiểu khó thở, kiểu thoi thóp, rồi biểu hiện những cái tình trạng như là chóng mặt, đau đầu vì thiếu oxy.
Tóm lại á, là người Sơ Pa là qua bao nhiêu thế hệ từ đời này sang đời khác kiểu như bị tiến hóa đột biến gen vậy. Cơ thể họ khỏe hơn người bình thường rất là nhiều, nên là họ sinh sống hoạt động tốt ở những cái độ cao khắc nghiệt mà ít gặp những cái vấn đề về sức khỏe. Mà ông có thấy mấy nhà bé bé không? Hình như phải lên tích trên kia đấy không ạ? Thì nhờ những cái yếu tố trên thì người Sơ Pa họ có thể làm việc và di chuyển ở độ cao rất là tốt, nên là họ đóng vai trò quan trọng trong cái ngành du lịch mạo hiểm ở Everest. Khi mà chinh phục Everest này, theo như tôi được biết là trước khi đi là phải ký giấy sinh tử ấy, là chắc chắn là phải chết. À không nhập, kiểu 50-50 là sẽ chết ấy. Đặc biệt là người Sơ Pa họ cũng là những người nắm giữ nhiều kỷ lục về leo núi. Mình càng lên cao á, khi nói chuyện nó cứ thế nào ấy, kiểu quên nhớ. Trưa nay và tối nay tôi sẽ nghỉ ngơi ở đây và ăn trưa ăn tối ở đây luôn. Yes. Bây giờ đi lượn một vòng xem mà ở trên cái tea house ở trên Annapurna Base Camp này có gì. Chỗ này là chỗ để người ta ăn uống. Đây là người ta đang nấu ăn. Hello. Đây là phòng tối nay tôi sẽ ở. Một mình tôi một phòng. Các ông nhìn view này. Toàn xung quanh toàn là núi và mây. Cây đinh ba kìa. Mấy ông có thấy không? Cây đinh ba này. Đây này. Giờ tôi đi thay đồ một tí cho nó ấm. Chứ giờ các ông nhìn tôi mặc áo này. Wow. Quay video cảm giác như tôi chết rồi ấy. Điểm đến cuối cùng của mình trong chặng đường leo núi Annapurna Base Camp này, tôi sẽ tham quan sơ qua cái chỗ này nó có cái gì nhá. Dưới cái mỏ ngoặc là ABC 4130m là cái chỗ này nó cao 4130m. Đấy, còn mấy dòng cuối mấy ông tự dịch nhá. Khi đặt chân tới đây là bản thân mình thấy vui lắm rồi. Tuyệt vời sao ơi. Này, cộng like cho mày. Thì mình nghĩ đây là một cái gì đấy nó nhỏ nhoi. Người nhỏ thì mình làm việc nhỏ thôi. Còn khi nào lớn lên thì mình sẽ làm việc lớn hơn. Lớn hơn thì khả năng là chinh phục Everest. Tôi bó phét đấy. Tôi mặc một chiếc áo Hà Nam. Thì Hà Nam là quê hương của mình. Ông bà mình, ông bà nội, ông bà ngoại đều ở Hà Nam. Sinh ra bố mẹ mình. Từ nhà ông bà nội tới nhà ông bà ngoại là cách nhau một cái vườn thánh. Thì ở vườn thánh ở quê tôi người ta kiểu như nó giống như nghĩa địa vậy. Kiểu ai mà mất thì sẽ về đấy. Tương lai chẳng hạn như là tôi mất thì tôi cũng về đấy thôi. Nơi cuối cùng của cuộc đời. Cái này tôi gửi cho thằng sau tương lai nhá. Khi nào mày về già mình ngồi mày xem lại video này. Có video để đời để ngồi xem lại cùng con rồi con cháu của mình. Tôi vừa ở dưới cái chỗ Annapurna Base Camp ấy. Ở bên kia kìa. Đấy, tôi đi hướng đấy. Tôi lên đây. Bây giờ mây nó đang tan dần. Thì bắt đầu những cái giấy Himalaya nó sẽ bắt đầu hiện lên. He's my friend from Vietnam. He's a very very good friend. Có câu chuyện này tôi muốn kể lại cho mấy ông nghe. Trên cái cung đường lên núi Annapurna Base Camp có một ngọn núi nó tên là Machabuche cao 6.993m. Mấy ông ơi, đằng sau tôi này. Nhìn xa xa thì hình dáng nó giống như một chiếc đuôi cá, nhưng mà ngọn núi này nó không phải là ngọn núi bình thường đâu nha mấy ông. Người dân bản địa ở đây họ kể rằng là ngọn núi đó rất là linh thiêng, kiểu như là nó liên quan tới văn hóa địa phương tại đây. Họ truyền tai nhau rằng là dù mình có dùng mọi nỗ lực hay là một cái cách thần kỳ nào đấy để leo lên tới đỉnh á, thì đều sẽ không thành công do là có sự bảo vệ của các vị thần. Nhưng một thời gian dài trước á, có nhiều người họ cố gắng leo lên Machabuche nhưng mà không có ai có thể lên tới đỉnh cả. Hầu hết là các nhóm leo núi đều bị thương và thậm chí là bị mất mạng. Thậm chí là chính phủ Nepal họ cũng cấm leo lên đỉnh Machabuche để bảo tồn cái sự linh thiêng của ngọn núi. Bữa tối đạm bạc. Đấy, chỉ có như thế thôi. Đấy, mình vừa ăn tối xong rồi, bây giờ mình đang chuẩn bị đi ngủ. Thời tiết bây giờ thì nó dịu đi một chút, không như ban sáng. Ban sáng đúng kiểu lại cóng người. Ngày hôm qua tầm khoảng 2-3 giờ sáng thì tôi không ngủ được. Lúc đấy tôi đang đi ngủ nhưng mà tôi chợt tỉnh giấc, kiểu như là cái mũi tôi nó bị khó thở ấy. Tôi không biết lý do tại sao, cảm giác như nó cứ thế nào ấy, tôi không biết miêu tả nó như nào. Thì hôm nay là sáng ngày thứ Bảy. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan ở xung quanh chỗ này có cái gì nhá. Xin chào Việt Nam. Đây là người bạn tôi quen được ở trên lúc đi đường. Trên đây bây giờ nó đang vừa lạnh và vừa nắng, nên là cũng khá là dịu. Như các bạn thấy đằng sau mình ấy, thì đây là dãy núi Annapurna South. Còn ở bên đằng tay trái này của mình á là Annapurna One. Đằng sau mình là dãy Machabuche. Còn bên này là Agabuda gì ấy, không biết có đúng không nữa. Và những dãy núi này nó đều thuộc của dãy Himalaya. Ông bà ơi, bố mẹ ơi, con đang được ngắm nhìn Himalaya tận mắt. See you ABC. Next time EBC. Yeah. Ok. Ok. Hiện tại trời đang rất là nắng gắt. Thì cái kính này là kính chống tia UV, chống tia mặt trời ấy. Khi mà mình leo núi bên này ấy, mình sẽ được ăn buổi sáng này, buổi trưa, buổi tối. Dù mình có đói hay không đói hay là kiểu như nào ấy,
ít ra mình cũng phải ăn thì mới có sức để đi. Mà đặc biệt là khi mà ốm nữa, ốm thì phải ăn càng nhiều thì mới có sức mà đi, chứ mà ốm mà không ăn nữa thì chắc bắt xe đi về. Sao? Sao là sao? Sao là sao? Sao là sao? Sao là sao? Bây giờ làm sao? Bây giờ làm sao? Bây giờ làm sao cái gì? Thì anh làm sao cái gì? Thôi thích cái gì cũng được hết á. Tạm biệt Annapurna Bay Cam. Tôi về Việt Nam đây. Cầu này đi kiểu rất là lấp bấp và rung rinh. Tôi đang đi được một đoạn thì tôi thấy cái này, cầu Việt Nam. Sáng hôm nay là mình ở trên Annapurna Bay Cam. Buổi trưa thì mình về Delari để mình ăn trưa. Bây giờ mình đang ở đoạn Bamboo. Tối hôm thứ bảy này á, thì mình sẽ ăn rồi ngủ nghỉ ở đây luôn. Tối nay chắc là mình khỏi quay nhá, còn có 1% pin à. Chào các bạn, thì hôm nay là ngày leo thứ 8. Thì nãy mình vừa ăn sáng xong. Giờ mình sẽ di chuyển về cái chỗ mà để đồ lúc trước ấy. Sau khi mình lấy đồ xong thì mình sẽ di chuyển về Jinhu Hot Spring. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đi thôi. Không biết mấy ông còn nhớ chỗ này không? Tôi đã đi tới đây rồi đấy. Chỗ này là chỗ nào thì tôi cũng không nhớ. Nó đủ á, chứ nếu mà đi lên trên kia một đoạn nữa thì sẽ là đến chỗ lấy đồ. Những cái tea house mà ở bên các cung leo núi bên Nepal này ấy, thì họ có một cái mà mình thấy rất là đặc biệt. Đó là truyền thống gia đình. Họ luôn để hình ảnh gia đình của họ ở ngoài, ở trong. Tôi vừa ở tít dưới kia, đi cái bậc thang này còn lên trên đây nữa. Tự dưng là tôi cảm thấy tôi trẻ lên được 20 tuổi. Nếu mà giữ việc ăn cơm và đi cầu thang thì các bạn sẽ chọn cái nào? Các bạn comment bên dưới nhá. Buổi trưa ngày thứ 8, bánh chuối. Giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển tới Jinhu Hot Spring. Trời ơi, còn đường nắng thế. Đi những cái chuyến như này á thì người ta đều khuyên là mua dùng kem chống nắng các thứ ấy. Tôi bôi được có vài ngày, chắc mấy ngày đầu. Còn mấy ngày sau tôi chả bôi nữa. Tay tôi thì nó bị cháy nắng này, đen, hơi đen thôi. Còn ở hai má thì nó hơi hồng. Thì từ chỗ tôi đi á, xuống dưới đấy nó mất đâu đấy khoảng gần 1 tiếng. Sơn tường nhà trông đáng yêu, kiểu giống mấy cái trường mầm non ở Việt Nam mình ấy, cũng sơn mấy cái màu kiểu xanh hoa lá hẹ như này. Ở chỗ này kiểu đủ loại màu sắc luôn. Tôi đang đi đến một đoạn thì đây người ta đang xây nhà. Mấy ông trông quả chìa khóa này, trông kiểu nó cứ Tôi ở phòng 218. Đây là phòng tôi ở tối nay. Có một mình tôi à, nhưng mà 2 giường. Đối diện phòng tôi là một cái view. Ở bên này có cái này có cây cối. Chắc tôi phải ở tiếp bên kia, lặn lội bờ ao, bờ suối đi qua bên này. Mấy ngày mai là tôi trải nghiệm cái cầu đó đấy. Tôi nghĩ là đây cái cầu dài nhất trong cái chuyến leo núi này rồi. Hồi trước tôi bảo mấy ông là bị vắt cắn là như nào, thì đây hôm nay tôi cho các ông xem. Tôi vừa ở xuống nó nóng về, vắt cắn là nó như thế đấy, nó hút máu của mình. Trước khi tôi đi ấy là tôi mua rất là nhiều thuốc. Tôi mua một đống loại thuốc là tôi cũng chả nhớ. Khi mà tôi mua ấy thì tôi bảo chị bán ấy, chị ghi vào là thuốc này có tác dụng gì để em còn nhớ, chứ không em lên đấy em lại quên hết. Xin chào các bạn, thì hôm nay là ngày leo thứ 9 của mình và cũng là ngày leo cuối cùng. Chỗ mình đang đứng nó tên là Jinhu Hot Spring và bây giờ mình sẽ di chuyển qua Landruk, Tokha, Sajajolibala. Namaste. Đây nó kiểu nó cứ lắc lư nhúng. Cái cầu này là dài 287 m, được xây dựng vào năm 2017-2018 bởi Kadori. Nhớ like và subscribe. Tạm biệt. Bye bye. Không bao giờ gặp lại nữa. Đang đi trên đường thì tôi phát hiện ra một hàng loạt đối tượng rất nguy hiểm. Đi có một tí thì chúng ta đã tới nơi để đi xe để trở về Pokhara. Kiểu mây mù khói, mù căng trải bên này này. Ở dưới kia là có cái xe múc, người ta đang cào đường để cho xe nó đi. Có một đống người ta đứng xem một cái xe máy múc người ta cào đường. Go, come on. Come on. Nabin. Come on, let's go. You Nabin. Sunil. You Nabin. Sunil. Oh, thank you. I love you. I love you too.
Khi mà đi trên đường thể nào chúng ta cũng sẽ bắt gặp được những chiếc xe tải mà được sơn rồi trang trí hoa văn họa tiết sặc sỡ. Đây là một cái truyền thống dân gian lâu đời ở Nepal. Một phần là nó biểu hiện lên cái văn hóa nghệ thuật để tạo điểm nhấn trên những cái con đường để bắt người nhìn. Một phần là liên quan tới tâm linh tín ngưỡng, kiểu như là để bảo vệ người lái xe khỏi tai nạn và mang lại may mắn trong chuyến đi. Đây là khách sạn mà mình ở Pokhara các bạn. Hotel Malview Pokhara. Đường phố ở Pokhara. Đây là cửa hàng ở Pokhara. Bây giờ mình đang đi dạo với lại đang đi kiếm quán ăn. Đây là cái bánh khoai làm sao. Hello. Đấy, bói phố ở Pokhara đấy mấy bạn. Bên Nepal này nó có một cái, khi mà các bạn đi bộ bên phải đúng không thì là mình phải đi qua bên trái, còn khi mà các bạn đi bộ ở lề trái này thì đi qua bên phải. Nói về ẩm thực quốc hồn quốc túy ở Nepal thì theo tôi tìm hiểu là có món Dap Bát. Đây là một cái món rất là phổ biến và nổi tiếng ở Nepal. Và còn một món nữa là Momo. Sao lại đi ăn ví điện tử nhỉ? Hình như món này là nó cũng ná há cảo. Và còn rất là nhiều món ăn khác mà tôi chưa kể hết được. Xin chào các bạn, thì hiện tại mình đang có mặt ở bến xe Pokhara. Mình vừa di chuyển từ khách sạn Hotel View cái gì đấy ở bên Pokhara ra đây. Trưa hôm qua là tôi tới khách sạn rồi. Tôi cũng đi ăn đi uống cùng với mọi người rồi, kiểu đấy là bữa ăn cuối cùng của mình với mọi người trong nhóm ấy. Nhưng mà mình không có quay, tại vì hôm qua mình không có tâm trạng. Hôm qua kiểu chia tay mọi người nên là cũng hơi buồn. Chỉ có đi ăn uống rồi ngồi nói chuyện với nhau một tí, xong rồi kết thúc. Ông bà có câu rồi, chả ai bên cạnh mình mãi mãi, chỉ có mỗi gia đình là ở bên cạnh mình thôi. Bến xe rất là đông, nó gì này. Tôi cũng mong là chuyến đi này là nó cũng an toàn và đi tới nơi về tới chốn. Tại đợt trước tôi có đi xe một lần thì đường nó kiểu nó cứ gồ ghề trong gai lắm, nó kiểu nó cứ ấp như này. Trời đang lâm dâm, không chưa mưa, kiểu trời nó chỉ tối thôi. Vừa nói là mưa luôn rồi. Bây giờ nghĩ lại tôi cảm giác như tôi bị buồn ấy. Hôm qua kiểu ngày cuối cùng ở bên cạnh mọi người, những người mình gắn bó ở trên suốt chặng đường leo núi, đùng cái mỗi người một ngả. Ông bà có câu rồi, chả ai bên cạnh mình mãi mãi, chỉ có mỗi gia đình là ở bên cạnh mình thôi. 7 rưỡi sáng tới 5 rưỡi chiều mới tới Kathmandu. Và xe nó lăn sòng sọc, nó lông song sóc, không khác gì là từ ở quê lên thủ đô đi học các bạn. Ghé thăm nhà của anh Krishna, là anh CEO của cái gì mà Creatable Enchant, là người mà đồng hành với mình trong suốt quãng đường leo núi ở bên Annapurna Baikam các bạn. Có cơ may, có cơ hội, có duyên được tới đây nhà của nhà anh tham quan rồi ăn uống. Một cái cửa chà bá là này, chắc ở kia là vườn, cái vườn nhà nhỏ. Ở đây là một cái cửa để vào. Tất nhiên là nhà ai cũng phải có cái cửa để đi vào. Được trang trí những cái cây cỏ, cây hoa này, trông là rất là nhỏ nhắn xinh xinh. Hình ảnh nhà của anh ấy. Hiện tại là tầm gần 6 giờ tối. Bên Việt Nam mình hơn ở bên này 1 tiếng. Hồi nãy tôi có hỏi sơ qua thì tôi biết đây là mấy phòng gì rồi. Phòng này là phòng ngủ, phòng kia cũng là phòng ngủ, phòng này cũng là phòng ngủ. Sáng nay tôi tính là nếu mà theo lịch trình á là tầm khoảng 11 giờ là tôi sẽ đi tham quan những cái ngôi đền ở bên Kathmandu, nhưng mà mưa suốt từ sáng tới giờ nên là mình không đi tham quan được mấy cái ngôi đền ở Kathmandu được. Đây là nhà người dân bản địa ở đây. Ở đây cũng có một cái giường. Tối nay tôi sẽ ngủ đây nha các bạn. Lam đổ. Ramro is beautiful, like nice. Her name? Her name Ganga Kumari. Ganga Kumari. Cheers. Đừng rượu bia nha các bạn, hãy uống coca. Hãy yêu coca nha các bạn. Đây người ta gọi là nhập gia tùy tục. Như này có được làm con rể như nhỉ? Tuyệt vời quá, đang ăn cúp điện luôn. Ông bà bảo rồi, mất điện là may mắn. Yeah! Happy New Year! Nhắn tin với bạn trai nhá, thấy rồi nhá. Mét bố đấy. Cô chú ơi, có bạn trai đùa boyfriend. Alo, tôi trách nhầm rồi nhá. Xin chào các bạn, hiện tại là khoảng 1 giờ chiều. Bây giờ tôi đang đợi xe đến đón để ra sân bay. Hôm qua cho tới hôm nay
toàn là mưa và mưa, vẫn chưa có cơ hội để đi tham quan những cái ngôi đền ở Kathmandu và những văn hóa, những cái phong tục này kia. Theo tôi nghĩ là những cơn mưa như này ấy, là nó muốn níu kéo mình trở lại Nepal thêm một lần nữa.